gần 7 năm hai đứa mình là quen nhau, ở bên nhau như vợ chồng. Nó trải qua nhiều cái vui có, buồn có, rồi cực có, khổ có. Những cái đó là những cái khoảnh khắc để mà trải nghiệm thôi. Trong gần 7 năm đó anh không có màng tới chuyện cực khổ gì cả, mà tất cả cái trái tim là yêu em và thương các con, không nên có mấy Ngọc nữa. Thì riêng bản thân anh là một lòng dạ sẽ ở cho em trọn đời trong kiếp này. Anh làm tất cả những gì có thể nhất cho em với con. Anh đã xin phép ông bà ngoại, ông bà nội không còn nữa, đã xin phép để mình làm cái giấy kết hôn với nhau để ở trọn đời trong kiếp. Và hôm nay anh xin cầu hôn với em, cũng như là chắc chắn em phải tin tưởng anh 100% về cái tình cảm vợ chồng. Anh không bao giờ làm những cái điều gì sai với em, cho nên xin phép em cho anh đeo chiếc nhẫn cho em. Chúc em sức khỏe. Em có nói bao nhiêu, em có không nói gì hả? Gần 7 năm mình sống với nhau, có mày học, thì có những cái chuyện vui, chuyện buồn cũng có. Nhưng mà ngày hôm nay em rất là hạnh phúc, và em cũng mong là cuộc sống sau này của mình sẽ luôn gắn bó đoàn kết như ngày hôm nay. Ngày lành tháng tốt, anh và em nên vợ nên chồng. Buồng cao mâm rượu, họ hàng chú bác hai bên. Nguyện cầu trăm năm, duyên tình ta son sắc mặn mà. Ơi họ nên vợ nên chồng. Đồng lòng tát cạn biển đông, đồng lòng tát cạn biển đông. Ngày lành tháng tốt, ta cùng nhau rất ngọt sẽ bùi. Giàu sang hay cơ hàn, một lòng chung thủy bên nhau. Bệnh tật hay ốm đau, ta cùng nhau đi hết đường đời. Em yêu ơi, anh yêu em mà lúng đồng. Anh thương em đôi mắt dịu hiền, nụ cười có duyên, nụ cười có duyên. Anh yêu ơi, em yêu anh chất phát thật thà. Em thương anh nói hiền hòa. Trọn đời có nhau, trọn đời có đời. Ngày lành tháng tốt, ly rượu bôi nên vợ nên chồng. Ba con hai họ rộn ràng nhảy múa bên nhau. Tiệc mừng vu quy, anh và em nên vợ nên chồng. Ngày lành tháng tốt, ta cùng nhau rất ngọt sẽ bùi. Giàu sang hay cơ hàn, một lòng chung thủy bên nhau. Bệnh tật hay ốm đau, ta cùng nhau đi hết đường đời. Em yêu ơi, anh yêu em mà lúng đồng tiền. Anh thương em đôi mắt
dịu hiền. Nụ cười có duyên, nụ cười có duyên. Anh yêu ơi, em yêu anh chất phát thật thà. Em thương anh ăn nói hiền hòa. Trọn đời có nhau, trọn đời có đời. Ngày lành tháng tốt, ly rượu bôi nên vợ nên chồng. Bà con hai họ rộn ràng nhảy múa bên nhau. Tiệc mừng vu quy, anh và em nên vợ nên chồng. Bà con hai họ rộn ràng nhảy múa bên nhau. Tiệc mừng vu quy, anh và em nên vợ nên chồng. Ngày lành tháng tư, ly rượu bôi nên vợ nên chồng. Chúc cho Huy với Trân hai đứa được nhiều hạnh phúc. Cũng chúc hai đứa trăm năm hạnh phúc. Chúc tốt đẹp nhất, hạnh phúc nhất đến hai em. Đây cũng là một cái duyên. Tại ta nói là vợ chồng á, thì là phải là có duyên và phải có nợ nữa. Thì đây là cũng là đủ duyên đủ nợ rồi. Trăm năm là phải hạnh phúc, mà phải hơn trăm năm nữa đi, cho thành 200 năm đi, bây giờ phải nhân đôi. Chúc anh Huy với em gái Trân trăm năm hạnh phúc, thêm một Mai Ngọc nữa. Thì nhân dịp vui hôm nay với mọi người thì con chúc mừng ba, em chúc mừng chị là cuối cùng cũng tới được ngày hôm nay vui vẻ và cuối cùng đã kết hôn với nhau. Em hy vọng là trong tương lai tới thì hành trình của mình nó càng vui hơn. Con chúc ba mẹ vui vẻ, nhiều hạnh phúc. Rồi con có thương ba mẹ không? Dạ có. Nghe lời không? Dạ có. Con có dạy cho hai em nghe lời ba mẹ không? Dạ có. Thank you. Cho chàng pháo tay đi. Đây Mai Ngọc nói gì không? Có chúc gì không? Rồi xin cảm ơn tất cả mọi người, xin thank you.